Hello, xin chào mọi người. Tiếp tục một ngày mới, mình là Nghị đây. Xin chào tất cả mọi người. Thì hôm nay mình lên một món đó là sinh tố xoài sữa chua. Một món này rất đơn giản và mọi người có thể tự làm tại nhà cho con mình uống ấy, hoặc gia đình mình thưởng thức. Và mọi người hãy xem hết video này để biết cách làm nhé. Và chúc mọi người thành công.